Chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách sửa file save của Dragon Ball Xenoverse. Đầu tiên là mình sẽ vào game của mình. Đây, các bạn thấy game của mình. Bây giờ thì mình sẽ xóa cái file save game của mình đi, coi như là bị mất save. Bây giờ các bạn cần phải tìm được cái nơi mà lưu file save game của mình. Thì nếu mà bạn có đấy thì file save sẽ nằm ở đây. Bạn theo đường dẫn này. Cái app data này bị ẩn, các bạn có thể cho nó hiện bằng cách tích vào đây. Nằm ở Steam này. Đây chính là file save của codec. Của mình là bản Smart Steam nên là file save là hơi khác một chút, nó nằm ở đây. Bây giờ mình sẽ cắt hai file này ra desktop, coi như là mình sẽ xóa file save đi. Rồi, ok. Một số bản crack như là Ali hay là No Steam ấy, thì nó nằm trong ngay trong cái thư mục profile của game. Các bạn cần lưu ý để chọn tìm đúng được cái nơi mà lưu file save game của mình, không là sẽ không thành công. Bây giờ mình sẽ vào lại game cho các bạn thấy là game sẽ bị mất save. Như vậy là game sẽ tạo ra một file save mới. Sao? Coi như mình bây giờ đã bị mất save. Bây giờ mình sẽ thoát game. Như vậy là file save mới đã được hình thành. Các bạn mở lại vị trí file save game đây, thì đây chính là save mới. Bây giờ sẽ là bước quan trọng. Các bạn lưu ý mở file save mới lên, đồng thời là file save cũ luôn. Các bạn sẽ chép dòng thứ nhất và dòng thứ ba của file save mới. Chép dòng thứ nhất và dòng thứ ba của file save mới. Đè lên save cũ. Nếu mà các bạn chép đè dòng thứ hai thì sẽ bị mất hết tiền trong game. Ok, xong. Các bạn sẽ lưu lại. Sau khi lưu thì các bạn sẽ tạo ra được một cái file như thế này. Các bạn cần chép cả hai file này vào. Đè lên file save game cũ. Thay thế thôi. Rồi xong, đã thành công. Bây giờ mình sẽ mở game lên cho bạn thấy file save đã quay trở lại. Đây, như vậy là file save của mình đã quay trở lại. Các bạn cũng có thể
các bạn cũng có thể tải một file save game nào đó ở trên mạng về edit và làm tương tự. Nếu bạn nào không thích thì cũng có thể xóa file save để chơi lại. Trên đây là hướng dẫn của mình. Chúc các bạn thành công.